chỉ vậy ule với chú Kuangkua cần run Siam đó na Kuangkua cần thiền phốt đó nè anh nấu với cái hay thì hiện hay cần lâu thiền dấu tỏ hiện tel cái này thiệt bê lạ cần tel po hay lòng hui to tại hiện Purunvar cần thạc đó nè tại hiện in chỉ kem cái thạc à fish sauce cho nên chicken powder ai khan ajinopo kha thak thei ani hegi me hi kan sim don lawa me sadewa kan turania hin te aram tui to lu to ka hei te yang thì hiện in cần Kuangkua cần chu soạn thấy to này hay nè cần Kuangkua cần chu à tụi em mà cần chung tay rây lâu xa trái tỷ dòng tên này chọn in lâu xem về đó nè cái channel mình lâu thiệt sắc vàng in cái lò mẹ